Đã quá ta, đập nước kìa, ui chướng quá ta ơi. Tôi Tâm tích nước rồi đó, ờ quen rồi đó. Hôm nay mặc cái áo phao khỏi chịu. Hey, này em ta. Hey, mẹ nói một câu nữa là you get out of the pool, Nathan. Hey, get nước của mà em sợ. Em đang bơi nè. Em mà khóc là đánh đòn hai anh đó. Bơi đi con. Katrina, yes, yes, đúng rồi đó. Giờ mới đúng là chơi được, hồi nãy chơi không được. Đầm đẹp hả? Áo đầm đẹp hả? Áo đầm đẹp hả? Con bơi đi. Quen được rồi đó.